Xin chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh của Mr. Cảnh Excel. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn cách sử dụng Power Query ở trong Microsoft Excel. Phiên bản mà mình đang sử dụng là phiên bản Excel 2016 và các bạn có thể là tải cái file về ở dưới phần mô tả để các bạn có thể thực hành theo cái video mà mình sẽ hướng dẫn các bạn nhé. Thì cái dữ liệu của chúng ta ở trên màn hình như các bạn thấy là chúng ta có 4 file đúng không ạ? Thế thì chúng ta cần phải gộp 4 cái file này lại. Thì Power Query nó sẽ giúp chúng ta gộp 4 cái file này lại một cách rất là đơn giản, rất là nhanh chóng. Thì mình sẽ hướng dẫn các bạn cách gộp những cái file dữ liệu ở trong Excel vào và các bạn có thể xử lý dữ liệu trước khi chúng ta kết xuất nó ra file Excel, hoặc chúng ta có thể làm cái data để chúng ta có thể là sử dụng Power BI để chúng ta xử lý những cái dữ liệu tiếp theo sau đó. Thế thì mình để tất cả những cái file này vào trong cái thư mục có cái tên là Cell Data và mình đang để ngoài màn hình máy tính. Thì mình sẽ đóng cái cửa sổ này, như các bạn thấy đây là cái thư mục mà mình đang để ngoài màn hình máy tính. Thì để sử dụng Power Query ở trong Microsoft Excel phiên bản 2016 thì các bạn sẽ mở một cái file Excel mới ra. Các bạn nháy đúp chuột vào biểu tượng Excel trên màn hình máy tính và chúng ta mở một cái file Excel mới ra. Và tiếp theo chúng ta sẽ chọn vào cái thẻ Data. Các bạn chọn thẻ Data, sau đó các bạn sẽ chọn New Query. Và các bạn thấy là chúng ta sẽ cần phải lấy dữ liệu nguồn cho cái query của chúng ta, cho nên là sau khi chúng ta chọn vào data và chọn new query thì Excel nó có rất là nhiều cái lựa chọn cho chúng ta lấy từ nhiều nguồn khác nhau. Thì các bạn chọn vào cái mục là from file thì có thể là chúng ta lấy nguồn từ một file Excel, hoặc là từ một cái file CSV, hoặc là từ một cái file XML, hoặc là file text. Thì các bạn có thể là tùy theo cái nguồn dữ liệu của các bạn là gì thì các bạn sẽ chọn vào cái lựa chọn tương ứng. Thì chúng ta cần phải chọn vào cái mục là From Folder, bởi vì 4 cái file của chúng ta đang để ở trong cái thư mục là From Folder, thì mình sẽ chuột vào cái lựa chọn là From Folder. Và các bạn chờ trong giây lát. Đây là một cái đường dẫn và cho phép chúng ta lấy cái nguồn dữ liệu từ cái thư mục của chúng ta. Các bạn có thể copy cái đường dẫn thư mục và dán vào đây, hoặc các bạn có thể chọn đơn giản chọn click chuột vào Browse thì chúng ta có thể là tìm đến cái thư mục mà chúng ta muốn lấy dữ liệu. Mình sẽ chọn vào desktop bởi vì cái thư mục của chúng ta đang lưu ở ngoài desktop, và mình chọn vào cái thư mục là Cell Data và chọn OK. Sau đó chúng ta chọn click OK. Các bạn chờ trong giây lát thì Excel nó sẽ load và các bạn sẽ thấy đây là một cái giao diện query ở trong Microsoft. Thì các bạn thấy sau khi chúng ta load dữ liệu xong thì các bạn thấy có 4 cái file. Đây là chính là những cái file của chúng ta vừa giờ chúng ta đã lấy nguồn cho nó rồi, đúng không ạ? Rồi thế thì làm thế nào để chúng ta có thể hiện được cái dữ liệu ra để chúng ta có thể xử lý cái dữ liệu của chúng ta, làm sạch hoặc thay đổi hoặc thêm bớt dữ liệu. Thì chúng ta làm như thế nào? Chúng ta sẽ phải thêm một cái cột. Đấy, thêm một cái cột. Nhưng trước khi thêm một cái cột thì mình có thể giới thiệu sơ qua cho các bạn biết rằng là như các bạn thấy đây là name là tên của cái file của chúng ta, còn đây extension là phần mở rộng, đúng không ạ? Và đây là cái ngày mà truy cập, đúng không ạ? Và đây là ngày chỉnh sửa, và đây là cái ngày của chúng ta tạo cái query này, đúng không ạ? Và tiếp theo là đây là những cái thông tin thêm, tức là đường dẫn của cái thư mục, cái file chứa những cái file đó, cái nơi chứa những file đó, đúng không ạ? Rồi, thế thì bây giờ chúng ta cần phải lấy dữ liệu ra thì chúng ta sẽ thêm một cái cột đó. Thế thì như các bạn thấy là phiên bản mình đang sử dụng là phiên bản 2016 thì nó sẽ khác một chút so với những phiên bản 2019 và 2021 và những phiên bản sau này. Thì khi mà phiên bản 2019 trở về sau thì khi các bạn lấy dữ liệu vào thì Excel Query nó sẽ không hiện một cái giao diện như vậy, và nó sẽ hiện cái phần dữ liệu ngay cho chúng ta. Nó hiện cái phần một cái bảng và cho chúng ta là xử lý trên một cái bảng mẫu đó, và sau đó khi mà các bạn kết xuất ra file Excel thì nó sẽ gộp tất cả những cái bảng khác vào cho chúng ta.
Nhưng mà ở phiên bản 2016 thì chúng ta sẽ phải làm như sau. Các bạn cần phải thêm một cái cột bằng cách các bạn chọn Add Column. Các bạn chọn Add Column, sau đó các bạn chọn Add Custom Column thì nó sẽ hiện ra một cái giao diện như này, nó cho phép chúng ta sẽ thêm một cái cột mới để chúng ta lấy dữ liệu ra. Đó là cái cách thứ nhất. Mình đóng cái hộp thoại này lại, đó là cách thứ nhất. Và bây giờ là cách thứ hai. Cách bạn có thể là chọn vào cái lựa chọn này, sau đó các bạn sẽ chọn là Add Custom Column ở đây. Các bạn chuột trái bấm vào và sau đó thì nó cũng hiện ra một cái giao diện như vậy, và các bạn có thể thêm một cái cột để chúng ta có thể lấy dữ liệu ra. Thế thì ở đây mặc định là tên là custom, các bạn có thể để hoặc các bạn có thể đổi tên theo ý các bạn muốn, có thể viết tiếng Việt có dấu cũng được các bạn nhé, hoặc để tên tiếng Anh tùy các bạn. Ví dụ bây giờ mình sẽ để tiếng Việt là dữ liệu ở đây, mình để là dữ liệu không dấu. Rồi xuống phần phía dưới này các bạn thấy là có một mặc định là có cái dấu bằng ở đây đúng không ạ? Tức là chúng ta bắt buộc phải có dấu bằng trước đó. Rồi sau đó các bạn sẽ viết một cái cú pháp như này, các bạn phải nhìn chính xác mình viết và các bạn phải viết đúng như vậy thì các bạn mới có thể lấy được dữ liệu ra các bạn nhé. Mình sẽ viết như sau, mình sẽ viết là Excel.workbook. Mình mở ngoặc ra. Rồi các bạn quan sát sang bên phải này, các bạn thấy là có cái mục content đúng không ạ? Chính là nội dung của cái file Excel của chúng ta. Chúng ta nháy đúp chuột vào cái mục content và các bạn đóng ngoặc lại. Sau khi các bạn viết xong cú pháp thì các bạn thấy nó có một cái dòng, các bạn thấy có một cái dòng thông báo ở dưới này với cái tích xanh ở phía trước. Vậy là chúng ta đã viết đúng cú pháp rồi. Và các bạn lưu ý này là cái chữ Excel sẽ được viết là chữ hoa, chữ cái đầu, và chữ workbook cũng là viết chữ W, chữ cái đầu. Các bạn chú ý nhé. Nếu các bạn viết không đúng là khi mà các bạn OK là sẽ báo lỗi các bạn nha. Sau đó chúng ta chọn vào OK. Rồi như vậy là chúng ta đã thêm được một cái cột dữ liệu rồi đúng không ạ? Thế thì bây giờ chúng ta xem dữ liệu thì chúng ta làm như thế nào? Các bạn có quan sát, các bạn thấy được là một cái mũi tên 2 chiều ở đây đúng không ạ? Các bạn chuột trái bấm vào. Rồi nó hiện ra một cái lựa chọn như vậy thì các bạn sẽ bỏ mục tích là Use Original Column Name as a Prefix. Các bạn uncheck nó các bạn nhé, bỏ tích nó, sau đó các bạn chọn OK. Rồi và lúc này chúng ta đã quan sát được là thêm cái sheet rồi đúng không ạ? Trong mỗi một cái file có bao nhiêu sheet rồi thì chúng ta sau khi chúng ta chọn như vậy chúng ta đã thêm được cái nguồn dữ liệu tiếp theo là sheet rồi. Sau đó chúng ta lại tiếp tục, các bạn quan sát là có chữ data đây đúng không ạ? Đấy, tức là từ cái phần name 1 này, data, item, kind, hidden, tức là tất cả những cái 4 cái mục này đều nằm ở trong cái cột dữ liệu của chúng ta vừa rồi đấy đúng không ạ? Bây giờ chúng ta chọn vào cái mũi tên ở cái cột data này, các bạn chuột trái bấm vào, sau đó các bạn lại chọn OK một lần nữa. Rồi các bạn thấy bây giờ dữ liệu đã hiện ra rồi đúng không ạ? Các bạn quan sát thì các bạn sẽ thấy là đây là cái dữ liệu của chúng ta. Đó, rất là nhiều luôn đúng không ạ? 4 file gồm 2017 đến 2020 đó. Rất là nhiều luôn. Đấy thì các bạn có thể quan sát này, các bạn kéo xuống thì các bạn sẽ thấy như thế này. Đó, các bạn kéo xuống thì các bạn sẽ thấy nhé. Rồi. Đó, thế thì sau khi bởi vì chúng ta cần phải xử lý cho nên là chúng ta sẽ không cần những cái cột mà chúng ta không quan tâm. Vậy thì chúng ta có thể là bỏ bớt những cái cột đó đi, đơn giản là các bạn. Ví dụ những cái cột từ cái cột này đúng không ạ? Từ cái cột này này trở về trước này chúng ta không cần phải dùng đến thì chúng ta có thể xóa những cái cột này bằng cách là chúng ta sẽ chọn từng cột một. Các bạn chọn một cột này, sau các bạn có thể là nhấn chúng ta nhấn Ctrl để chúng ta chọn những cái cột tiếp theo như thế này đúng không ạ? Tức là chúng ta sẽ xóa hàng loạt những cái cột đó đi thì các bạn chọn hết. Các bạn nhớ là bấm vào cái tiêu đề của cột nhé các bạn nhé. Các bạn bấm vào cái tiêu đề cột này, nhấn giữ Ctrl này, tiếp tục chọn những cái tiêu đề cột tiếp theo là những cái dữ liệu mà chúng ta không cần dùng đến đúng không ạ? Thì chúng ta sẽ chuột phải và chúng ta sẽ chọn là Remove Column. Đấy, chúng ta chọn Remove Column. Rồi các bạn thấy query nó đã xóa cho chúng ta những cái cột mà chúng ta không cần dùng đến rồi. Tiếp theo chúng ta có thể xóa tiếp những cái cột mà chúng ta không mong muốn. Chúng ta chuột phải này, chúng ta chọn Remove này. Đó, tất cả những cái cột nào mà chúng ta không muốn thì chúng ta có thể xóa bớt đi đúng không ạ? Đấy, thì những cái cột này đấy, các bạn có thể là chọn những cái cột mà chúng ta không mong muốn, không dùng đến thì chúng ta có thể chuột phải và chọn Remove Column. Đấy, như vậy là chúng ta đã
loại bỏ được những cái thông tin, những cái cột mà chúng ta không mong muốn rồi. Như các bạn thấy là dữ liệu rất là nhiều luôn, đúng không ạ? Và có một cái điểm chú ý là chút nữa, khi chúng ta mà kết xuất dữ liệu ra ngoài Excel thì các bạn chú ý là khi các bạn những cái file của các bạn ấy, khi mà gộp lại ấy, thì số lượng dòng nó phải nhỏ hơn số lượng dòng tối đa của Excel. Tức là phiên bản Excel 2016 đang số lượng dòng sẽ là hơn 1 triệu dòng, đúng không ạ? Vậy thì tổng các cái dòng dữ liệu ở trong mỗi cái file của các bạn cộng lại ấy, nó phải nhỏ hơn con số tổng cộng số dòng của Excel cho phép. Vậy thì các bạn mới có thể kết xuất được ra Excel các bạn nhé. Còn nếu mà các bạn mà cái số lượng dòng nó nhiều hơn ấy, thì khi các bạn kết xuất ra sẽ bị lỗi đấy. Cho nên là các bạn lưu ý cái việc đấy. Rồi tiếp theo, sau khi như thế này các bạn đã thấy được gộp được cái file Excel lại rồi, đúng không ạ? Đấy, các bạn sẽ thấy là gộp được những file Excel được rồi. Và mình nói cho các bạn một cái điều như thế này. Trong một cái file Excel của các bạn nó có thể có rất là nhiều bảng. Nó không chỉ có một sheet đâu, và nó có rất là nhiều sheet. Và các bạn cũng làm tương tự như vậy, không khác một chút nào. Nhưng mà có một điều như thế này, ví dụ trong một cái file của các bạn nó có nhiều bảng, cho nên á, trong cái file của các bạn nó sẽ, khi mà chúng ta làm đến cái bước này, các bạn sẽ quan sát là nó thấy có rất là nhiều cái dòng tiêu đề xuất hiện ở mỗi một cái bảng như thế này, đúng không ạ? Có rất nhiều cái dòng tiêu đề xuất hiện ở cái bảng như thế này. Thế thì các bạn sẽ sử dụng cái dòng tiêu đề để làm cái tiêu đề cột cho cái bảng dữ liệu của chúng ta. Thì các bạn sẽ làm như sau, các bạn bấm vào đây. Các bạn bấm vào đây thì các bạn sẽ lựa chọn là View First Round as Header. Các bạn chú ý nhé, khi mà mỗi một file có rất nhiều bảng thì khi mà các bạn làm đến bước này thì các bạn sẽ thấy là có rất nhiều dòng dữ liệu. Thì các bạn chọn View First Round as Header, các bạn bấm vào đây. Đó, thì đương nhiên cái dòng đầu tiên sẽ là cái dòng làm tiêu đề cột, đúng không ạ? Các bạn thấy này, đúng không ạ? Thì đây là cái tiêu đề cột của chúng ta này. Sau khi mình chọn là View First Round as Header thì đây những cái dòng này là làm cái tiêu đề cột sau khi mà chúng ta kết xuất ra. Và tiếp theo là gì? Ở dưới này á, nó sẽ có những cái dòng tiêu đề cột tương tự như vậy ở dưới này, xuất hiện ở dưới này. Thế thì chúng ta lên loại bỏ nó bằng cách các bạn bấm vào đây này, đúng không ạ? Ví dụ các bạn tưởng tượng đây nhé, đây là một cái dòng tiêu đề cột, đây nó có XX này mà mình không muốn thể hiện cái dòng này, đúng không ạ? Thì các bạn tưởng tượng đây là một cái dòng tiêu đề cột của những cái bảng tiếp theo nhé. Đấy, các bạn thấy này, có những cái XX này. Thì khi mà các bạn bỏ cái dòng tiêu đề cột đi thì các bạn cũng làm tương tự như mình hướng dẫn các bạn đây. Các bạn bấm vào đây thì các bạn sẽ kéo con trượt sản là các bạn bỏ tích đi thôi ạ. Các bạn bỏ tích cái XX đó đi, tức là các bạn hiểu là những cái dòng tiêu đề cột của những cái bảng ở phía dưới thì chúng ta chỉ muốn tiêu đề cột xuất hiện một lần thôi, đúng không ạ? Thế thì chúng ta đơn giản là chúng ta bỏ tích cái này đi, tức là uncheck nó đi các bạn nhé. Sau đó chúng ta chọn OK. Và lúc đấy thì những cái dòng mà có chữ XX đấy không còn xuất hiện ở trong cái bảng dữ liệu của chúng ta nữa, đúng không ạ? Đó là cái cách mà chúng ta tức là loại bỏ đi những cái dòng tiêu đề của bảng dữ liệu của chúng ta trong trường hợp file Excel của chúng ta nó có rất là nhiều bảng tính, đúng không ạ? Và chúng ta có thể thêm một cái cột nào nữa để chúng ta có thể tính toán ở đây được nhé các bạn nhé. Thì chúng ta sẽ làm như sau. Các bạn cũng thêm cột giống như mình nói, thì các bạn có thể là thêm bằng cách này, hoặc các bạn chọn Add Column, sau đó các bạn chọn Custom Column, các bạn bấm vào đây và tương tự như vậy sẽ xuất hiện ra một cái hộp thoại như vậy, đúng không? Ví dụ chúng ta sẽ tính là gì nhỉ? Đây là revenue là doanh thu, đúng không ạ? Còn đây là cost là chi phí. Thì bây giờ giả sử mình sẽ tính là doanh thu trừ chi phí thì bằng lợi nhuận, thì đây mình sẽ để là profit là lợi nhuận, đúng không ạ? Thế thì lợi nhuận thì sẽ bằng là doanh thu trừ đi chi phí, thì doanh thu đây các bạn nháy đúp chuột vào đây, đúng không ạ? Sau đó các bạn trừ đi chi phí là các bạn trừ đi cost, đúng không ạ? Nháy đúp chuột vào, sau đó chúng ta chọn là OK. Rồi thì lúc này chúng ta đã có được một cái cột lợi nhuận thì sẽ bằng là doanh thu trừ đi chi phí. Và chúng ta có thể di chuyển cái cột lợi nhuận này ra phía sau cái cột cost, đúng không ạ? Chúng ta nhấn chuột trái và chúng ta di chuyển ra phía sau cột cost là được. Vậy thì các bạn thấy là lúc này cái cột profit nó nằm sau cái cột là đây là doanh thu và đây là chi phí và đây là profit rồi, đúng không ạ? Rồi tiếp theo là đây là cookie ship, tức là đây có thể là cột số lượng, đúng không? Thì nếu trường hợp mà các bạn muốn thay đổi cái tên thì các bạn đơn giản các bạn nháy đúp chuột vào và các bạn sẽ sửa thôi là quantity, đúng không ạ?
quantity, ví dụ như vậy. Sau đó các bạn enter trên bàn phím. Rồi, ok, đó là cái cách mà các bạn có thể là thêm cột và các bạn có thể tính toán. Thậm chí là các bạn có thể là tính những cái yêu cầu khác nó cũng giống như trong Excel các bạn nhé. Rồi sau khi mà chúng ta đã xử lý xong dữ liệu ở trong query rồi thì chúng ta có thể là kết xuất ra Excel bằng cách như sau. Các bạn có thể chọn vào cái thẻ Home và sau đó chúng ta sẽ chọn là Close and Load. Và sau đó chúng ta sẽ chọn là Close and Load ở đây. Và các bạn chờ trong giây lát, query nó sẽ kết xuất toàn bộ dữ liệu ra ngoài Excel cho chúng ta. Đó, thì các bạn thấy lúc này chúng ta có tổng cộng là có 3.188 dòng đúng không ạ? Đấy. Rồi và tiếp theo là chúng ta có thể là xử lý tiếp cái bảng dữ liệu của chúng ta để chúng ta có thể là sử dụng pivot table hoặc là chúng ta sử dụng cái nguồn dữ liệu để làm dữ liệu cho Power BI. Và đây đang ở trạng thái là table. Cho nên nếu trường hợp mà chúng ta muốn trở về cái trạng thái rank như bình thường trong bảng Excel thì các bạn sẽ làm như sau. Các bạn sẽ để con chuột ở trong cái vùng này, sau đó các bạn chuột phải. Sau đó các bạn sẽ chọn vào cái mục table ở đây và các bạn sẽ chọn là convert to rank. Các bạn bấm vào cái mục này và các bạn chọn OK. Rồi và lúc này thì các bạn thấy là cái bảng dữ liệu như thế này nó giống như là một cái bảng Excel bình thường. Các bạn có thể là loại bỏ màu sắc đi nếu các bạn muốn. Thì các bạn chọn No Fill và các bạn chỗ này là cái phần tiêu đề của bảng tính thì các bạn có thể là thay đổi là chữ một cái màu nào đó mà các bạn muốn đúng không ạ? Đó, thì đây nó giống như là một bảng Excel bình thường và các bạn có thể là xử lý như là một cái bảng tính Excel. Đó, các bạn thấy như vậy là query đã gộp cho chúng ta toàn bộ 4 cái file dữ liệu ở 4 cái bảng khác nhau và rất là nhanh chóng. Thì đây là một cái video để hướng dẫn cho các bạn cái cách xử lý dữ liệu rất là nhiều ở trong Microsoft Excel bằng công cụ là query. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và đừng quên đăng ký kênh để cập nhật những cái video mới nhất mình chia sẻ ở trên kênh của Meta Cảnh Excel. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.